Năm 1947, tại Roswell, New Mexico, một con tàu ngoài hành tinh rơi xuống sa mạc. Quân đội Mỹ lập tức phong tỏa toàn bộ khu vực. Họ không chỉ thu được mảnh vỡ kim loại lạ lùng, họ còn bắt được một sinh vật sống. Không phải người xanh tí hon, cũng không phải chủng loài Grey mắt to. Đó là một nữ chiến binh cực kỳ thông minh, lạnh lùng và đầy nguy hiểm. Tên cô ấy là Arrow. Cô là sĩ quan cấp cao của một nền văn minh ngoài hành tinh hùng mạnh mang tên The Domain. Và trong suốt gần 6 tuần sau đó, Arrow đã bị chính phủ Mỹ thẩm vấn. Những gì cô ấy tiết lộ không chỉ thay đổi hoàn toàn hiểu biết của nhân loại về trái đất, về linh hồn, về lịch sử thực sự của chúng ta, mà còn vạch trần cả một hệ thống kiểm soát đã tồn tại hàng nghìn năm. Những bí mật đó vẫn đang bị chôn vùi đến tận ngày hôm nay. Bạn có dám nghe không? Và đây chính là bức thư mà Matilda O'Donnell McElroy, nữ y tá từng là người duy nhất giao tiếp trực tiếp với Arrow, đã gửi cho Lauren R. Spencer vào ngày 12 tháng 8 năm 2007, ngay trước khi bà ấy chọn cách ra đi ở tuổi 83. Wow. Thư của bà McElroy. Ngày 12 tháng 8 năm 2007. Lauren thân mến, tôi đang gõ bức thư này trên chiếc máy đánh chữ Underwood cũ mà tôi mua sau khi xuất ngũ khỏi quân đội. Dường như nó rất phù hợp với chủ đề của bức thư và những tài liệu mà ông sẽ tìm thấy bên trong phong bì này. Lần cuối cùng tôi nói chuyện với ông là cách đây khoảng 8 năm. Trong cuộc phỏng vấn ngắn qua điện thoại, ông đã nhờ tôi hỗ trợ ông nghiên cứu cho cuốn sách The OZ Factors mà ông đã viết, vì ông nghi ngờ rằng tôi có thể biết điều gì đó có thể giúp ích cho cuộc điều tra của anh về khả năng người ngoài hành tinh có thể đã ảnh hưởng đến lịch sử trái đất. Khi đó, tôi đã nói với ông rằng tôi không có bất kỳ thông tin nào có thể chia sẻ về bất cứ điều gì. Nhưng kể từ đó, tôi đã đọc cuốn sách của ông và thấy nó rất thú vị, thuyết phục. Rõ ràng ông là một người đã nghiên cứu rất kỹ và có thể hiểu được những trải nghiệm của tôi. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều về lời ám chỉ của ông đến vị triết gia xưa mà ông đã trích dẫn trong cuộc nói chuyện điện thoại của chúng ta: quyền lực càng lớn, trách nhiệm càng cao. Mặc dù tôi không nghĩ quyền lực có liên quan đến cuộc đời mình hay lý do tôi gửi cho ông những tài liệu đính kèm này, nhưng ông quả thực đã khiến tôi suy nghĩ nghiêm túc về trách nhiệm của bản thân. Tôi đã xem xét lại lập trường của mình vì nhiều lý do, trong đó có việc tôi nhận ra ông nói đúng. Ít nhất thì tôi cũng có trách nhiệm với chính mình. Tôi không thể nào diễn tả được địa ngục cá nhân của sự day dứt về đạo đức và sự mâu thuẫn về tâm linh mà tôi đã phải chịu đựng kể từ năm 1947. Tôi không muốn tiếp tục chơi trò có lẽ tôi nên làm hoặc có lẽ tôi không nên làm suốt quãng đời vĩnh cửu còn lại. Rất nhiều người đã bị giết để dập tắt khả năng tiết lộ kiến thức mà tôi đã giúp che giấu khỏi xã hội cho đến nay. Chỉ một số rất ít người trên trái đất đã từng nhìn thấy và nghe những gì tôi phải gánh vác để giữ bí mật trong suốt 60 năm qua. Suốt bao năm qua, tôi nghĩ rằng mình đã được những người nắm quyền trong chính phủ tin tưởng rất nhiều, mặc dù tôi thường cảm thấy quyền lực đó bị lạm dụng đi rất nhiều khi giao phó nhiệm vụ bảo vệ nhân loại khỏi kiến thức chắc chắn rằng không chỉ có sự sống thông minh ngoài hành tinh tồn tại, mà chúng còn đang và tiếp tục theo dõi và xâm nhập cuộc sống của mọi người trên trái đất mỗi ngày một cách quyết liệt. Vì vậy, tôi nghĩ đã đến lúc chuyển giao kiến thức bí mật này của mình cho người mà tôi tin rằng là sẽ hiểu được nó. Tôi không nghĩ rằng việc mang theo kiến thức này vào cõi chết im lặng, nơi không ai có thể với tới hoặc nhận ra, là điều có trách nhiệm. Tôi tin rằng có một mục đích lớn lao hơn cần được phục vụ hơn là bảo vệ lợi ích của những kẻ đang nắm quyền. Mà đối với họ những thông tin này được coi là vấn đề an ninh quốc gia, dù điều đó có nghĩa là gì, và dùng nó làm lý do để biến thành tuyệt mật. Hơn nữa, tôi hiện đã 83 tuổi. Tôi đã quyết định rời bỏ thân xác này, vốn đã không còn hữu dụng với tôi, bằng một phương pháp an tử tự nguyện không đau đớn. Tôi chỉ còn lại vài tháng để sống và không còn gì phải sợ hãi hay mất mát. Vậy là, tôi đã rời khỏi Montana, nơi tôi và chồng tôi sống phần lớn cuộc đời mình, để dành những ngày còn lại trong một phòng ngủ xinh xắn thuê ở tầng trên của một ngôi nhà tại quê hương của gia đình chồng tôi ở hạt Mid Island. Tôi sẽ qua đời không xa gò đất lớn tại North và Doubt, ngọn đồi bóng tối. Đây là những ngôi mộ đá khổng lồ được xây dựng từ khoảng năm 3700 trước công nguyên, khắc đầy những chữ tượng hình không thể giải mã, cùng thời kỳ với kim tự tháp và những công trình đá bí ẩn khác được dựng lên khắp trái đất. Tôi cũng không xa đồi Tara, nơi từng là kinh đô cổ xưa của Ireland, nơi được cho là đã có 142 vị vua trị vì trong thời tiền sử và lịch sử. Trong tôn giáo và thần thoại Ireland cổ đại,
Đây là nơi linh thiêng cư ngụ của các vị thần và là lối vào thế giới bên kia. Thánh Patrick đã đến Tara để chinh phục tôn giáo cổ xưa của những người ngoại đạo. Ông có thể đã đàn áp các nghi lễ tôn giáo trong khu vực, nhưng chắc chắn ông không có bất kỳ ảnh hưởng nào đến các vị thần đã mang những nền văn minh này đến trái đất, như ông sẽ biết khi đọc các tài liệu đính kèm. Do đó, đây là một địa điểm thích hợp để tôi rời khỏi thế giới bất thánh này và được giải thoát cuối cùng khỏi gánh nặng của kiếp sống này. Nhìn lại quá khứ bằng con mắt tỉnh thức đã cho tôi nhận ra một mục đích cao cả hơn, hỗ trợ sự sống còn của hành tinh, của tất cả sinh vật và các dạng sống trong thiên hà của chúng ta. Tình trạng hiện tại của chính phủ chúng ta là bảo vệ người dân khỏi kiến thức về những vấn đề này. Thực ra, sự bảo vệ duy nhất mà sự ngu dốt và bí mật mang lại chỉ là che giấu chương trình nghị sự riêng của những kẻ nắm quyền nhằm nô lệ hóa người khác. Và bằng cách đó, chúng vô hiệu hóa mọi kẻ thù cũng như đồng minh mà chúng cho là có thể bằng sự mê tín và ngu dốt. Do đó, tôi đính kèm bản gốc và là bản sao duy nhất còn tồn tại của những ghi chép cá nhân cùng những suy ngẫm cá nhân của tôi về một vấn đề mà tôi đã giấu kín với tất cả mọi người, kể cả gia đình ruột thịt của mình. Tôi cũng gửi kèm bản sao các bản ghi chép lời nói được đánh máy bởi thư ký, người đã ghi lại toàn bộ các cuộc phỏng vấn với phi công đĩa bay ngoài hành tinh sau mỗi buổi phỏng vấn kết thúc. Tôi không có bất kỳ bản sao nào của những băng ghi âm báo cáo phỏng vấn của mình. Cho đến nay, không ai biết rằng tôi đã bí mật lưu giữ các bản sao của bản ghi chép phỏng vấn chính thức. Bây giờ tôi giao phó những tài liệu này cho ông, với hy vọng ông sẽ khôn ngoan phổ biến chúng ra thế giới theo bất kỳ hình thức hay phương thức nào ông thấy phù hợp. Yêu cầu duy nhất của tôi là ông hãy làm điều đó theo cách không đe dọa đến tính mạng hoặc sự an toàn của chính ông nếu có thể. Nếu ông đưa những ghi chép này vào một tác phẩm hư cấu, ví dụ như một tiểu thuyết, thì tính xác thực của tài liệu có thể dễ dàng bị bác bỏ hoặc phủ nhận bởi bất kỳ cơ quan nào sử dụng an ninh quốc gia làm lá chắn bảo vệ bản thân khỏi sự soi xét và công lý. Khi làm như vậy, ông có thể phủ nhận mọi hiểu biết về nguồn gốc thực sự của chúng và tuyên bố rằng đây chỉ là một tác phẩm hư cấu bởi trí tưởng tượng của ông. Người ta thường nói sự thật còn lạ lùng hơn cả hư cấu thì họ đã hoàn toàn đúng. Đối với hầu hết mọi người, tất cả những điều này sẽ là không thể tin nổi. Thật không may, niềm tin không phải là tiêu chí đáng tin cậy để đánh giá thực tế. Tôi chắc chắn rằng nếu ông đưa những ghi chép này cho những ai thích nô lệ về thể xác, kinh tế hay tinh thần hơn là tự do, thì nội dung bên trong sẽ khiến họ cực kỳ khó chịu. Nếu ông cố gắng công bố chúng như một bản tin thực tế trên báo chí hay bản tin thời sự, chúng sẽ bị bác bỏ ngay lập tức như tác phẩm của một kẻ lập dị. Bản chất của những tài liệu này khiến chúng trở nên khó tin và do đó không đáng tin cậy. Ngược lại, việc tiết lộ thông tin này có thể gây ra thảm họa cho một số lợi ích chính trị, tôn giáo và kinh tế đang tồn tại. Những tài liệu này chứa đựng thông tin khá liên quan đến những quan tâm và các cuộc điều tra của ông về các cuộc chạm trán với người ngoài hành tinh và những trải nghiệm siêu nhiên. Sử dụng ẩn dụ trong cuốn The Oz Factors, các yếu tố Oz của ông, tôi có thể thành thật nói rằng những bài báo cáo thực tế ít ỏi những người khác đưa ra về ảnh hưởng của người ngoài hành tinh chỉ là một làn gió nhẹ trong tâm bão tận thế đang xoáy quanh trái đất. Thực sự có những phù thủy, những mụ phù thủy độc ác và có cả những con khỉ biết bay trong vũ trụ này. Thông tin này, vốn đã bị nhiều người nghi ngờ và hoặc suy đoán từ lâu, liên tục bị phủ nhận bởi giới truyền thông chính thống, giới học thuật và tổ hợp công nghiệp quân sự mà Tổng thống Eisenhower đã cảnh báo chúng ta trong bài phát biểu từ biệt của ông. Như ông đã biết, vào tháng 7 năm 1947, căn cứ không quân Roswell đã ra một thông cáo báo chí tuyên bố rằng các nhân viên thuộc phi đội ném bom 509 đã thu hồi được một đĩa bay bị rơi từ một trang trại gần Roswell, New Mexico, gây ra sự quan tâm mạnh mẽ của giới truyền thông. Cuối ngày hôm đó, tướng chỉ huy không quân số 8 tuyên bố rằng thiếu tá Jesse Maxwell, người tham gia vào việc thu hồi mảnh vỡ ban đầu, chỉ thu hồi được những tàn tích rách nát của một quả khinh khí cầu thời tiết. Sự thật về vụ việc này đã bị chính phủ Hoa Kỳ che giấu kể từ đó. Có thể ông không biết rằng tôi đã nhập ngũ vào quân đoàn y tế của lực lượng không quân nữ Hoa Kỳ, WAC, thuộc một phần của quân đội Hoa Kỳ vào thời điểm đó. Tôi được điều động đến phi đội ném bom 509 với vai trò y tá bay tại thời điểm xảy ra sự việc. Khi tin tức về vụ rơi được nhận tại căn cứ, tôi được yêu cầu đi cùng ông Cavitt, sĩ quan tình báo phản gián, đến hiện trường vụ tai nạn với vai trò là người lái xe của ông ấy và hỗ trợ y tế khẩn cấp nếu cần. Do đó,
Tôi đã chứng kiến thoáng qua xác tàu vũ trụ của người ngoài hành tinh và thi thể của một số sinh vật ngoài hành tinh trên tàu đã chết. Khi chúng tôi đến nơi, tôi biết rằng có một trong số những sinh vật trên tàu đã sống sót sau vụ tai nạn, vẫn còn tỉnh táo và dường như không bị thương. Sinh vật ngoài hành tinh sống sót này có vẻ ngoài tương tự nhưng không hoàn toàn giống với những sinh vật khác. Không ai trong số những người có mặt có thể giao tiếp với nó, vì nó không giao tiếp bằng lời nói hay bất kỳ dấu hiệu nào có thể nhận biết được. Tuy nhiên, trong lúc tôi kiểm tra bệnh nhân xem có bị thương không, ngay lập tức tôi nhận ra rằng sinh vật ngoài hành tinh này đang cố gắng giao tiếp với tôi bằng hình ảnh tinh thần hoặc suy nghĩ thần giao cách cảm được chiếu trực tiếp từ tâm trí của sinh vật đó. Tôi lập tức báo cáo hiện tượng này cho ông Cavitt, vì không ai khác có thể nhận biết được những suy nghĩ này, và sinh vật ngoài hành tinh dường như có khả năng và sẵn lòng giao tiếp với tôi. Sau khi tham khảo nhanh với một sĩ quan cấp cao, người ta quyết định rằng tôi sẽ đi cùng sinh vật ngoài hành tinh sống sót trở về căn cứ. Điều này một phần là do tôi là một y tá và có thể đáp ứng các nhu cầu thể chất của người ngoài hành tinh, cũng như đóng vai trò là người giao tiếp và bạn đồng hành không gây đe dọa. Xét cho cùng, tôi là người phụ nữ duy nhất tại địa điểm đó và là người duy nhất không mang vũ khí. Sau đó, tôi được chỉ định làm bạn đồng hành của sinh vật ngoài hành tinh này mọi lúc. Nhiệm vụ của tôi là giao tiếp và phỏng vấn sinh vật ngoài hành tinh, đồng thời báo cáo đầy đủ về tất cả những gì tôi phát hiện được để báo cáo cho cấp trên. Sau đó, tôi được cung cấp danh sách các câu hỏi cụ thể từ nhân viên quân sự và dân sự, mà tôi phải phiên dịch những câu hỏi đó cho sinh vật ngoài hành tinh và ghi lại câu trả lời. Tôi cũng luôn đi cùng sinh vật ngoài hành tinh trong mọi buổi kiểm tra y tế và các cuộc thẩm tra khác từ nhiều cơ quan chính phủ. Tôi được thăng cấp lên thượng sĩ bậc cao để tăng mức hạng an ninh và tăng lương từ $54 mỗi tháng lên $138 mỗi tháng cho nhiệm vụ rất đặc biệt này. Tôi thực hiện nhiệm vụ này từ ngày 7 tháng 7 đến hết tháng 8 năm 1947. Lúc đó sinh vật ngoài hành tinh chết hoặc rời khỏi thể xác, như ông sẽ đọc trong ghi chép của tôi. Mặc dù tôi không bao giờ hoàn toàn ở một mình với sinh vật ngoài hành tinh, vì luôn có các nhân viên quân sự, người của cơ quan tình báo và nhiều quan chức khác có mặt thỉnh thoảng, nhưng tôi vẫn có quyền tiếp cận và giao tiếp không bị gián đoạn với nó trong gần 6 tuần. Dưới đây là tổng quan và tóm tắt những hồi ức cá nhân của tôi về các cuộc trò chuyện với phi công tàu vũ trụ ngoài hành tinh, người mà tôi biết với tên gọi là Aero. Tôi cảm thấy đây là nghĩa vụ của mình vào lúc này, vì lợi ích tốt nhất của cư dân trái đất. Tôi có bổn phận phải tiết lộ những gì tôi đã học được từ sự tương tác với Aero trong suốt 6 tuần đó, đúng vào kỷ niệm 60 năm ngày chết hoặc ngày ra đi của cô ấy. Mặc dù tôi từng là y tá trong không quân, nhưng tôi không phải là phi công hay kỹ thuật viên. Hơn nữa, tôi không có bất kỳ liên hệ trực tiếp nào với tàu vũ trụ hay các vật liệu khác được thu hồi từ hiện trường vụ rơi lúc đó hoặc sau này. Do đó, cần phải lưu ý rằng sự hiểu biết của tôi về các thông tin liên lạc mà tôi có với Aero dựa trên khả năng chủ quan của riêng tôi trong việc diễn giải ý nghĩa của những suy nghĩ và hình ảnh tinh thần mà tôi có thể cảm nhận được. Sự giao tiếp của chúng tôi không phải bằng ngôn ngữ nói theo nghĩa thông thường. Thực vậy, cơ thể của sinh vật ngoài hành tinh không có miệng để nói. Chúng tôi giao tiếp bằng thần giao cách cảm. Lúc đầu tôi không hiểu Aero rõ ràng lắm. Tôi có thể cảm nhận được hình ảnh, cảm xúc và ấn tượng, nhưng rất khó để tôi diễn đạt chúng thành lời. Khi Aero học được tiếng Anh, cô ấy có thể tập trung suy nghĩ của mình chính xác hơn bằng cách sử dụng những biểu tượng và ý nghĩa từ ngữ mà tôi có thể hiểu được. Việc học tiếng Anh là một ân huệ của cô ấy dành cho tôi. Nó có lợi cho tôi nhiều hơn là cho cô ấy. Đến cuối các buổi phỏng vấn, và càng ngày càng nhiều hơn kể từ đó, tôi cảm thấy thoải mái hơn với việc giao tiếp bằng thần giao cách cảm. Tôi trở nên thành thạo hơn trong việc hiểu suy nghĩ của Aero như thể đó là suy nghĩ của chính mình. Bằng cách nào đó, suy nghĩ của cô ấy trở thành suy nghĩ của tôi. Cảm xúc của cô ấy là cảm xúc của tôi. Tuy nhiên, điều này bị giới hạn bởi ý muốn và mục đích chia sẻ vũ trụ cá nhân của cô ấy với tôi. Cô ấy có khả năng chọn lọc những gì mà tôi được phép nhận từ cô ấy. Tương tự, kinh nghiệm, quá trình đào tạo, học vấn, các mối quan hệ và mục đích của cô ấy là độc nhất vô nhị. Biểu tượng này là của The Domain. The Domain là một chủng tộc hoặc nền văn minh mà Aero, người ngoài hành tinh tôi đã phỏng vấn, là một sĩ quan, phi công và kỹ sư phục vụ trong lực lượng viễn chinh The Domain. Biểu tượng này đại diện cho nguồn gốc và ranh giới vô hạn của vũ trụ đã biết, thống nhất và tích hợp thành một nền văn minh rộng lớn dưới sự kiểm soát của The Domain.
Aero hiện đang đóng quân tại một căn cứ trong vành đai tiểu hành tinh mà cô gọi là trạm vũ trụ trong hệ mặt trời của trái đất. Trên hết, Aero là chính bản thân cô ấy. Thứ hai, cô ấy tự nguyện phục vụ với tư cách là một sĩ quan, phi công và kỹ sư trong lực lượng viễn chinh The Domain. Với vai trò đó, cô ta có nhiệm vụ và trách nhiệm, nhưng cô ta cũng được phép tự do đi lại tùy thích, theo ý muốn của mình. Tôi gửi những tài liệu này đến ông và mong ông phổ biến chúng đến càng nhiều người càng tốt. Tôi nhắc lại rằng tôi không có ý định gây nguy hiểm cho tính mạng của ông khi nắm giữ tài liệu này, và tôi cũng không thực sự mong ông tin bất cứ điều gì trong đó. Tuy nhiên, tôi cảm thấy rằng ông có thể đánh giá cao giá trị mà kiến thức này có thể mang lại cho những ai sẵn lòng và có khả năng đối mặt với thực tế của nó. Nhân loại cần biết câu trả lời cho những câu hỏi được nêu trong những tài liệu này. Chúng ta là ai? Chúng ta đến từ đâu? Mục đích của chúng ta trên trái đất là gì? Nhân loại có cô đơn trong vũ trụ không? Nếu có sự sống thông minh khác, tại sao họ chưa liên lạc với chúng ta? Điều rất quan trọng là con người phải hiểu những hậu quả tàn khốc đối với sự sống còn về tinh thần và thể chất của chúng ta nếu chúng ta không hành động hiệu quả để khắc phục những ảnh hưởng lâu dài và lan rộng của sự can thiệp từ người ngoài hành tinh lên trái đất. Có lẽ thông tin trong những tài liệu này sẽ là bước đệm cho một tương lai tốt đẹp hơn của nhân loại. Tôi hy vọng ông có thể khôn ngoan, sáng tạo và dũng cảm hơn tôi trong việc phổ biến thông tin này. Cầu mong Thượng Đế ban phước và che chở cho ông. Bà Matilda O'Donnell McElroy, thượng sĩ cấp cao, quân y đoàn không quân nữ Hoa Kỳ, đã nghỉ hưu. 100 Troy Town Heights, Naval, Hạt Mid Island,